Mới có uống 2 phần 3, 1 phần 3 lon bia. Mặt chưa đỏ. Mời tướng quân. Vào em. Mời tướng quân. Ông nào lông mày đen đen dòng giống như là đen đen to giống như tướng quân. Mời tướng quân bro vô bia. Best beer. Cái này best beer, ok. Say best beer right now. Best beer ăn với bò lá lốt. Lá lốt phải không em? Ăn lốt với lại trứng ốp la. Ngon tuyệt luôn. Thức ăn vừa giản dị mà vừa tuyệt vời. Tôm với bò. Thôi ăn này đủ rồi. Có thịt bò, có thịt tôm nữa mà thôi từ chối. Rồi nó có thịt bò, thịt tôm nữa mà thôi. Ăn thịt bò lá lốt rồi và trứng ốp la. Đấy, là trứng nào. Trứng màu vàng nào. Và rau, rau thơm nào. Tuyệt vời luôn. Ngon quá ngon. Sao vừa ăn mà vừa mặt ngầu rồi tao. Vừa ăn vừa mặt ngầu với tao. Ngầu là chụp hình thôi. Quay phim thôi. Rất là ngon. Hồi xưa cái mặt tụi nó cúp xuống rồi phải không? Nhìn thấy vẫn lên làm cho nó đưa cái mặt nó lên. Hình before and after rất là hay, rất là lạ. Ngon lắm. Bò lá lốt, uống một ngụm bia quá tuyệt vời. Cái thịt bò nó đang thơm với rau thơm cùng với nước mắm là nhạt và mặn trong miệng, lại chua chua của cà rốt chua, nó bằng mặn mặn chua chua, cái mình uống cái bia nó mát lặn vô. Bởi vì người ta nói eating well is the best revenge, là đúng. Ăn uống ngon lành là cách trả thù tuyệt vời nhất. Okay.